Ok, xin chào anh chị các bạn. Thì mình là Tuấn đây và ngày hôm nay mình đang có mặt tại Phú Nhuận. Hôm nay mình sẽ đến nhà một người anh có một cái shop guppy ở đây. Và hôm nay mình sẽ đến đây để mình quay review cho anh chị em xem là ở đây thì họ sẽ nuôi dòng cá guppy gì và có bao nhiêu loại guppy. Ok, bây giờ cùng theo chân mình ha. Đầu tiên thì mình sẽ đến hẻm 72 Phan Đăng Lưu ha. Và vào đây là 72/17A Phan Đăng Lưu, phường 5, quận Phú Nhuận. Và bây giờ mình đi vào trong. Ở trước hẻm thì có để cái bảng là phở hẻm 72 ha. Ok, và bây giờ mình đã đến tìm anh Tuấn ha. Thì địa chỉ ở đây là số mấy giờ con? Che hết trơn rồi. 72/19D ha. Đây là tiệm của anh Tuấn. Không thấy anh đâu hết trơn. Anh Tuấn ơi. Cô, chào anh, lâu lắm rồi mới gặp. Hôm bữa đi hội chợ mà không thấy anh. Năm nay bận quá, chứ chuẩn bị đang có cuộc thi guppy lớn quá nên chuẩn bị cá để đi thi nên không có tham gia được. Nay giao hàng nhiều quá hay sao? Cũng hơi bận. Thì hôm nay em đến á, thứ nhất là thăm anh, thứ hai là em quay chia sẻ kinh nghiệm cho những bạn ở trên kênh em hiểu rõ hơn về guppy cũng như là hiểu cách nuôi, cách chăm sóc. Thì mong anh là hôm nay anh chia sẻ kinh nghiệm để cho các bạn biết ha. Rồi, ok. Thì không biết là ở đây mình có bao nhiêu dòng guppy anh Tuấn ha? Nếu mà tính hết tổng các dòng thì chắc cũng khoảng gần 100 dòng. Ồ, gần 100 dòng. Đúng rồi. Vậy anh có thể dắt cho em và các bạn đi xem được không? Rồi, vô trong nhà mình chỉ cho một số dòng. Rồi, đây là một cái dòng mới nè. Dòng mới của năm nay nè. À, cái này là dòng mới anh hả? Dòng này đang hot lắm nè. Nó tên gì anh nè? AB Silverado Redtail Dumbo Red Air. Cái con này có cái điểm nhấn là cái tay bơi sau này nó đỏ Cái và tên nó rất là bự. dài dữ. Đúng rồi, dài nhưng mà nó đẹp. À, là lớn lên là tay bơi nó bự Nó ra. đỏ hết mà nó bự lắm, nó là tay bơi Dumbo luôn nên cái dòng này đang rất là hot nè. Ô, giá trị con này nó cao không anh? Cái này thì cá tơ, cả này khoảng 2,5 triệu một cặp, còn cá lớn thì nó dao động khoảng 5 triệu một cặp. 2,5 triệu một cặp ha, lớn thì 5 triệu một cặp. Ở trong nó có một cái dòng cái bộ này luôn là xì qua lâu nè, chút giới thiệu cho mấy bạn coi, đẹp lắm, bộ xì qua lâu. Dạ. Ok, mình đi tham quan tiếp các bạn ha. Đây, dòng sô cô la nè, dòng này cũng hấp dẫn lắm nè. Dòng này là Will Red, Will Red, màu giống sô cô la, màu giống sô cô la ha. Nhìn nó rất là đẹp các bạn, nhìn rất là đẹp ha. Ở đây thì ảnh có một cái tường hồ dài rất là rộng các bạn. đây, còn đây dòng này nè, dòng này thì BDS là đỉnh nhất nè. Lurat, vầy rất là to. Đó. Con này nó cũng bự ha. Ở nhà em cũng có nuôi loại này mà loại thường á, nó nhỏ nhỏ à. Bự lắm. Còn đây là dòng này hoa văn hấp dẫn nè. White Mosaic. White Mosaic. Đẹp quá các bạn. Cái này mà thả vô ai có tiền thì thả vô Hồ Thị Sinh VIP luôn. Nhìn rất là nhìn nó lộng lẫy lắm, nhìn nó như một cái váy của vũ công á. Đây nè, đây là Hồ Ribbon nè. Bọn này thì gen tốt lắm. Dạ. Fin nè. Tụi này thì giá thành nó có tốt không anh? Khoảng 500.000 cặp. Wow. Cả này 500.000 cặp. Wow. Rất là phê các bạn. Đúng là tiền nào thì của đó ha. Nhìn con cá rất là đẹp. Còn đây đang cho cá đẻ nè, dùng cái lưới nè. Cho nó đẻ con ra. Rồi nó lớn như vậy luôn á anh hả? Không, vớt ra mà bận quá đó. Dạ. Bận quá chưa có vớt ra nè, nó lớn luôn à, chưa kịp vớt ra nè. Dạ. Nè mấy cái lưới này mới đẻ nè. Đó. Đẻ gì cho nó an toàn. Dạ. Cái con nó lọt xuống. Nhưng mà đẻ ra phải vớt liền, tại cái này bận quá, lobo quá nên chưa. Con này tay bơi bự lắm nè. Dạ. Đó. Đó. Cái này là Dumbo Koi. Dumbo Koi. Dòng này em có nghe đến, nó cũng rất là hot. Dòng này hot lắm. Bữa có một bạn Việt Nam đem dòng này đi thi Hàn Quốc có giải nè. Cả Việt Nam mình có giải luôn. Mới có giải bên Hàn Quốc. Cái này full red. Đây là full red, này là máy full red. Máy bộ này thì khủng lắm. Dạ. Này Dumbo red tail anh ha. Cái này thì ở nhà em có nuôi nên thành ra biết. Nhưng mà ở đây con cá anh tay bơi nó ok và đuôi nó cũng hấp muôn đẹp ha. Đây nè, nó hấp muôn đây đẹp hơn nè. Đây đẹp hơn nữa nè. Cái này cá tơ á, nó chưa bung hết á. Dạ. Bản đuôi rất là bự các bạn. Mà tay bơi cũng bự nữa. Đó. Có sọt luôn á, đó. Đẹp lắm màu. Tụi này nó có giá khoảng bao nhiêu anh? Cái này sọt thì 500. 500 ha. 500 một cặp. Một cặp 500 một cặp. Rất là đẹp các bạn. Nói chung là nhiều lắm, giới thiệu hết dòng là cả ngày á. Dạ.
Ở đây thì anh nuôi khá là nhiều các bạn, nhiều loại. Để giới thiệu cho con cá mà thi. Đây là cái khu vực mà anh để cá thi các bạn. Nè, giới thiệu cho anh em mấy con cá này, như cái dạng này là cái đuôi bít theo nè, đuôi nó rất là to. Đuôi bít theo hả? Ồ, đuôi nó bự như vậy thì vô thi nó có trình diễn nổi không anh? Trình diễn bình thường. Wow. Để mà nuôi được một con cá có bộ đuôi như vậy chắc mình cũng phải chăm kỹ lắm anh à. Con này khoảng 6-7 tháng á, nó chăm kỹ lắm, phải tách riêng, không có cho dí mái gì hết, chứ dí mái là bị sập. Bị sập hết vậy, màu, body, đuôi. Đẹp quá các bạn. Rồi, đây nè, con này lũ ráp nè, hàng thượng hạng nè. Vây rất là to mà đuôi rất là to. Nói chung BDS thì cái bộ này phải nói là vây là khiếp nhất. Nhìn phê lắm các bạn. Để mà nuôi được con cá mà cỡ này thì cũng chua lắm. Bọn này làm đuôi khó lắm à. Vây thì bọn này dễ làm chứ làm đuôi hơi khó. Luras BDS hả? Luras BDS. BDS là viết tắt cho chữ Big Dosan. Vây lưng to. To mà nó dựng. Rất là đẹp các bạn. Con này đây là dòng mới nè, đây. Tiếp cái hồ nãy nè. Đây là xìu qua lâu nè. Vậy là cái con lúc nãy mà anh nói là Silverado Dumbo Red Air mà cái này xìu qua lâu. Con này nó có Silverado, nó cao cấp. Silverado là cái đuôi nó. Đúng rồi. Tia đó không? Đúng rồi, tia. Còn cái râu ở dưới bụng nó gọi là ribbon anh hả? Đúng rồi, ribbon. Cái 7 màu nó có những cái từ chuyên môn mình cũng không nhớ hết được. Nhiều dòng lắm, mới có những dòng nó mới nữa. Nói chung là bộ này hot lắm, đang rất hot nè. Con này tay bơi nó bự hơn con ngoài. Nó rất là đẹp ạ. Nhưng mà nếu mà tách riêng ra nó còn bự hơn nữa. Mà cái này đang cho phối giống nên nó dí máy luôn. Ở đây em thấy anh có nuôi tụi này là tụi hồng kim á ta, cá thủy sinh. Cái này nó là dòng kiếm á, nhưng mà cái dòng này dòng thường. Cái dòng này đang em thấy cũng đẹp mà. Không, đây rẻ lắm, bình thường. Đây, bên đây có cái đẹp hơn nhiều nè. Cái kiếm nè, cái này là Caulifin, cái kiếm Caulifin. Vây khủng lắm. Đẹp ha. Bộ này chơi là phải chơi cỡ bộ này. Cá kia thì bình thường. Tụi này nó đặc biệt là cái vây lưng nó to nè. Đúng rồi, vây lưng to lắm, mà cá này con tơ á. Và mắt nó mắt đỏ luôn nè. Vậy là tụi này nó cũng ăn con à? Thấy không? Ăn nhiều bảy màu, nói chung là nó sinh sản như bảy màu thôi. Nhưng mà sức khỏe thì nó tốt hơn. Rồi ngoài cái loại mà huyết kiếm vây lưng to đó, mà ngoài đây mình có một mớ loại thủy sinh nữa nha. Bây giờ mình ra mình xem thủy sinh của anh ha. Rồi, thủy sinh nè, có mấy dòng chuột nè. Này là chuột anh hả? Đúng rồi, chuột panda nè. Chuột panda. Hấp dẫn lắm ạ. Cũng đẹp các bạn. Con này hàng rẻ tiền nè, cánh buồm đủ màu sắc luôn nè. Cái này là ngũ sắc. Cánh buồm nhiều màu các bạn ha. Cái con này là con cá quốc dân nè, đi đâu cũng thấy. Đúng rồi, cá quốc dân đó. Mấy cái quán nhậu thần tiên nè. Ở đây là thần tiên. Có nhiều loại, 4-5 loại. Thần tiên các bạn ha. Cái tụi này đứng nước nhìn vui lắm. Cá bự. Nè, còn hàng này. Thần tiên này nó giá bao nhiêu anh? Mấy con bự này thì mắc 400-500 cặp, còn ở trên thì 100 con. Còn tụi chuột thì 3-4 con có mấy này hot nè, đang hot là long fin nè. Cái này là mình biết tên là long fin nè. Cái con này khi mà lớn nó có cái chùm râu ở trên mỏ anh ha. Nó có cái chùm râu ở trên mỏ đó. Cái loại này cũng được chuộng đó bạn. Giá thành con này tốt không anh? Cá nhỏ thì khoảng 70.000 tới 100.000, còn cá lớn thì cả triệu một cặp. Cá sinh sản á. Ở bên đây cũng chuột anh hả? Này thần tiên này, loại này đỏ đẹp lắm. Đây là thần tiên, này là thần tiên coi à? Red review. Coi thì nó đỏ cái đầu, còn cái này đỏ nguyên thân, cái này đẹp lắm, dòng này đẹp lắm. Cái này cũng chuột nè. Bên đây chuột màu khác ha? Đúng rồi. Chuột này kêu chuột gì vậy? Chuột green. Chuột green. Chuột nó xanh xanh ha. Còn đây trực thăng, đen trực thăng đỏ. Cái con này nó cũng hấp dẫn đó các bạn. Con này cũng hấp dẫn nè, nhiều người chơi lại này lắm nè. Con trực thăng, nhìn nó như cái trực thăng á. Cái này đen nè, còn mấy con đỏ lắm bám trên thành hậu. Cái không gian chỗ này là khu vực để mình làm gì anh Tấn? Khu vực này để cá giống cho cá đẻ không? Cá giống cho cá đẻ. Đây là cái room để mà ảnh chăm sóc cá giống và cá đẻ các bạn. Như ở đây là mình thấy là cái bọn này kêu bằng cái gì anh? Lutobat, ribbon finche, mà tay bơi rất là dài, long e. Đó, tay bơi mấy con này tiễn già hết rồi nè. Đẻ nhiều quá anh già rồi nè, nó cong lưng hết rồi nè.
Nhưng mà nhìn cái tai nó rất là khủng luôn. À, nó đẻ nhiều nó cũng bị tật anh hả? Đúng rồi, nó đẻ nhiều á, bắt đầu nó cong lưng hết nè. Dạ. Mấy con Em này tưởng thì đâu già. là nó tật là do nó dị tật bẩm sinh. Không, Nhưng nó có cả hai. Dị tật bẩm sinh từ nhỏ, hoặc là nó đẻ lâu quá nó già ấy, nhưng đây cũng là một kinh nghiệm ha các bạn ha. đây cái bộ mà hồi nãy có show cái con trống thi bự bự là con của nó nè. Dạ. Con nó cái con trống bự nãy á, trống Dạ. xanh. Là cái này là đời con của nó. Đúng rồi, đây là con. Em thấy ở trong đây nó có một số con nó hơi cái màu khác. Vậy là khi mà mình sinh sản bảy màu ra nó cũng có tỷ lệ lem nhiễm. Đúng rồi, tùy bộ, có bộ nó thần 100%. Dạ. Nhưng mà thần 100% thì ít, như Fullnet nó thần 100%. Dạ. Nhưng mà mấy cái dòng lưu thì ít lắm. Dạ. Tỷ lệ mình đạt 80% là đã quá ngon rồi. Dạ. Như cái bài này không có lựa gì luôn nè. Dạ. Có 1-2 con nhiễm, nhưng mà cái này là phải trên 80% nè. Dạ. Ở đây em thấy anh có sử dụng một số cái lồng đẻ như vậy nè và một số lồng đẻ như vậy. Thì hai cái này nó tác dụng giống nhau anh? Nói chung là cái này nè, cái này tách ra nó đẻ xong là cái con nó lọt ở đây. Xong rồi phải vớt ra liền. Chứ không nó thiếu oxy, nó bị ngọt. Dạ. Có nghĩa là nó có cái ngăn ở đây nữa, nhưng mà Dạ. lấy ra rồi. Còn bên đây là đẻ ra rất tự nhiên xuống thì mình không có thời gian thì mình cứ để đó. Dạ. Nhưng mà để thì Nó vẫn bơi vô lại. Nó bơi vô nó sẽ bị ăn. Nên nói chung là cái cách nào cũng phải rất là Cái liền. nào mình cũng phải chăm anh ha. Đúng rồi. Mà có người coi. Đây là các con nè. Đây là các con mình vớt ra anh hả? Đúng rồi. Dạ. Nó chưa kịp vô oxy luôn nè đó. Kể ra là mình cảm nhận thấy là ở guppy họ vẫn phải chăm sóc rất là cực nha các bạn, chứ không phải như mình thấy là để nó xong nó đẻ sinh sôi lớn như mấy cái hồ non bộ ha. Không đâu có dễ vậy. Ý đây là full gold nè. Đây là mình để full gold nè. Riêng cái dòng này là nuôi hồ kính nó không có đẹp nha. Dạ. Phải lưu ý nha. Riêng dòng full gold là phải nuôi bằng cái khay hoặc cái thùng xốp, chứ nuôi hồ kính nó không có lên tay đẹp nha. Cái này mấy bạn dùng từ chuyên môn là nuôi top view anh ha. Đúng rồi, tốt nhìn trên xuống. Đúng rồi, cái này nhìn trên xuống nó mới đẹp, nhưng mà vô hồ kính thì cái tay nó lên không đẹp nha. Dạ. Nó mất cái vảy đầu luôn nè. Thấy nuôi ở đây rất là đẹp không? Dạ, rất là đẹp. Ồ, bọn này là tô bát ribbon anh nè. Đúng rồi, tôi có ribbon. Tại bơi khủng lắm. Em thấy cái lưng nó chùi về sau như vậy mình có gọi là fin C không anh? Có, nếu mà cái con nào dài là fin C, còn cái con mà ngắn ngắn chỉ gọi là sa fin thôi. Về cá mập á, còn mấy fin C thì do mình đặt sau này thôi, chứ ngày xưa không có tên fin C. Nó gọi là giờ thấy fin. nó dài giống chữ C thì mình đặt vậy thôi. chứ nó nhiều khi nó không phải là chuyên môn. Dạ. Ồ, đây tô bát đẹp quá mấy bạn. Mình là cực kỳ mê cái loại này nha. Nhưng mà cái loại này hình như là mình nuôi mà mấy cái hồ mà nó không nó trắng á, nhìn nó không có đẹp nữa. Đúng rồi. Cái này mà ở dưới phần cái này lên cái đèn xanh á. Dạ. Cái này lên đèn xanh thì đẹp lắm. Dạ. Còn mình thả bình thường thì để làm cá giống nên cũng không có ấy. Trưng bày thì mình trưng bày nó đẹp mắt hơn ha. Thì anh Tuấn ơi, không biết là do cơ duyên nào mà anh đến với guppy như ngày hôm nay? Nói chung guppy thì mình thích từ nhỏ rồi. Guppy với beta thích từ nhỏ rồi, nhưng mà chưa có điều kiện chơi. Cái sau này lên đi làm cái tính chơi thôi, để về sau về già chơi mà tự nhiên thấy nó đẹp. Chứ thấy cái nó kinh doanh hay quá nên thôi mình nghỉ cái công việc luôn. Dạ, bắt đầu mình chơi đam mê thôi. Từ từ cái mình thành là chơi ghiền rồi mình kinh doanh chuyên nghiệp. Mà kinh doanh luôn. Dạ. Tại nó thấy nó hay. Dạ. Thì hiện tại không biết là cái này có phải đang là thu nhập chính của mình chưa anh? Hiện tại là thu nhập chính của mình đó. Ngày xưa thì mình làm hai việc, nhưng mà giờ mình tập trung hết 100% cho cá luôn. Dạ. Nên nó là thu nhập chính hiện tại. Trước khi mà chơi guppy vậy nè thì không biết là anh làm gì nè? Ngày xưa mình làm bên xây dựng. Xây dựng. Đúng rồi, mình là kỹ sư điện nhưng mà làm bên ngành xây dựng. Dạ. Xong mình chơi guppy xong rồi nghỉ xây dựng về nuôi guppy luôn, mở trại làm tới giờ luôn. Wow, một cái anh kỹ sư xây dựng ha, mà nghĩ công việc xây dựng để mà về để mà làm guppy thì mình nghĩ rằng là cái công việc này nó đủ thu nhập để nuôi được gia đình anh. Tại vì theo mình biết á rằng anh có một vợ và 2 con rồi. Đúng rồi. Mình cũng một vợ 2 con và mình hiểu cái cảm giác đó. Không, nói chung là cái này nó thu nhập tốt, nuôi được gia đình, mà nói chung là tự do, làm đúng đam mê của mình. Dạ, mình có thời gian mình ở gần với gia đình con cái mình hơn. Đỡ áp lực hơn ngành xây dựng nên thấy nó hợp lý hơn. Dạ. Thì không biết là dạo gần đây sau cái đợt dịch Covid á thì cái tình hình mà bán trong nước và ngoài nước của mình nó có thay đổi không anh? Nói chung thì sau cái đợt Covid thì kinh tế nó bị xuống nên cá nó chậm hơn. Dạ. Chứ trước Covid thì bán được nhiều hơn. Dạ. Nói chung cũng bị ảnh hưởng. Hy vọng năm sau thì kinh tế nó ổn định thì chắc là nó sẽ bán bằng ngày xưa. Dạ. Bán bằng những năm trước. Thì anh Tuấn ơi, anh có thể hướng dẫn cho em và các bạn nhìn nhận cách gọi tên của con guppy được không? Được, ở đây mình chỉ sơ thôi. Như con này nó là metan lưu. Dạ. Metan lưu theo, nhưng mà thân nó có stacking nè, người ta thường là gọi là metan stacking lưu theo.
Mình tại sao mình gọi là snacking ta? Cái là cái giống da rắn á, ở cái thân á. Nè. Đó. Còn cái cái medal là hai cái má hai bên nè, hai cái má hai bên nè, hai cái lớp đen hai bên đó. cái lớp đen đó. Đó, đúng rồi. Dạ. Còn blue tail là đuôi nó xanh. Đúng rồi. Cũng dễ. Lưu là xanh đó, đuôi là blue tail là màu xanh đó. Cũng dễ nhân diện các bạn. Đó là nó có cái tên gọi theo cái hình thái ở bên ngoài nó thể hiện như thế nào thì tên gọi nó như vậy. Vậy thì mình tiếp theo, ví dụ như là con này mình gọi là nó đỏ hết nè, gọi là full red nè. Đỏ hết gọi là con này dễ gọi nhất nè, nó là đỏ hết nè. Dạ. Full thân á là gọi là full red nè. Ở bên beta thì gọi là super red. Super red nè, này chỉ gọi là full red thôi nè. Dạ. Nói chung là cũng dễ, còn trắng hết thì gọi là full latium hoặc là full white. Dạ, còn bít đô xanh là cái lưng to nè, nó. Dạ. Cái quay máy đồng ngoài mấy con trống này dí, máy suốt có 2-3 con dí. Dạ. Ok, cũng dễ nhận diện các bạn ha. Dễ mà. Vậy là cái con này mình cũng gọi là snacking medal nè. Luckin, nhưng mà con này nó giống con kia nhưng mà hai cái má nó không có lớp metan nè. Luckin nó lên hết luôn nè. Dạ. Mà nó cái đầu nó cũng đen ha. Nó không có đen thì nó chỉ khác cái con kia, con này gọi là Snackin Luteal. Còn con kia là Metan Snackin Luteal. Nó chỉ khác hai cái má thôi. Còn màu sắc đuôi với cái hoa văn thân nó giống nhau hết. Nhất chút xíu là nó có cái tên gọi khác. Đúng rồi. Nó phải vậy nó mới phân biệt được. cũng phải là nhập môn hơi lâu mình mới rành được tên mình gọi ha. Bây giờ mình lai tạo ra mình phải tự đặt tên, nhưng mà mình đặt tên nó phải hợp lý chứ. Dạ, phải đúng cái hình thái. thái. Việt Nam mình thì lai tạo ít, nhưng bên nước ngoài người ta lai tạo nhiều. Dạ, nhưng mà lai tạo thì phải cái cách đặt tên đặt cho nó đúng tên, chứ không nó mất cái giá trị một chồng cá. Dạ. Thì em thấy ở đây mình có rất là nhiều cá và nhiều con cá trong một cái hồ, thì như thế nào để mình nhận biết nó là một con cá đẹp anh? Con cá đẹp thì nó tùy theo dòng, mỗi dòng nó có cái vẻ đẹp khác nhau. Dạ. Ví dụ như cái này bộ đồng đỏ nè. Dạ. Mình chơi cái đuôi half moon với cái vây lưng. Nhiều người chơi cái tia làm sao nữa nè, cái tia đuôi nè. Nên nói chung mỗi dòng nó có một cái vẻ đẹp khác nhau. Mình có chơi body không anh? Có chơi body, cái body cũng quan trọng đó. Tại vì body nó phải to nó mới gánh nổi cái đuôi. Dạ. Chứ cái body mỏng quá là nó lại không đẹp. Dạ. Đó, còn như dòng này thì lại chơi tay bơi. Dòng này là dòng Dumbo. Đó, cái tay bơi cổ không, cái dòng này nó có hai kiểu hình. Một là cái tay bơi cái đuôi nó nhỏ nè, nó thấy cái tay bơi rất là bự không? Dạ. Còn một cái kiểu hình này như cái hồ bên kia nó là chơi cái đuôi half moon. Còn bộ này là chơi tay không nè. Dạ. Tụi này là chơi tay bơi lớn ha. Đúng rồi, cái đuôi nó sẽ không có bằng bộ kia. Cái màu sắc của nó thì có ảnh hưởng không anh? Không, cái màu sắc thì nó cứ màu đều là được, tại cái bộ này nó nhiều màu. Dạ. Xanh này rồi xanh lá rồi nó có bông rồi nói chung là nó nhiều. Nói chung là màu sắc nó cũng ảnh hưởng đó, nhưng mà chỉ cần cái màu nó đều, mỗi bộ nó có cái màu khác nhau một xíu. Cái tay bơi nó sẽ khác màu hơn. Ở đây thì công việc hàng ngày á, anh mất bao nhiêu tiếng cho cái chỗ này hả? Nói chung là thay nước thì bây giờ mình đang xài cái van xả. Mà mình cũng phải bằng tay nên một ngày nếu mà thay nước hết ở đây thì nó cũng khoảng 2 tiếng. 2 tiếng đồng hồ. Ở trên đây khoảng gần 400 hồ. Ở đây gần 400 hồ thì thay khoảng 2 tiếng đồng hồ. Dạ. Nếu thay không là không có làm gì, khoảng 2 tiếng. Sau khi thay thì mình cho ăn hay nè? Không cho ăn thì một ngày cho ăn trung bình khoảng 3 lần. 3 lần? 3 lần, bo một lần. Dạ. Artemia một lần, trùng chỉ một lần. Ồ. Vậy thì thời gian mình cho ăn là bao lâu anh? Nói chung là mình cho ăn kỹ, mình phải cho ăn, mình phải ngó hồ cá như thế nào nữa. Nên nếu mà 3 lần cũng mất khoảng cả 2 tiếng á. Coi nó có bệnh này nọ không? Với mình theo dõi coi cá nào không đẻ hay cái gì đó để mình tách ra nữa. Dạ. Thì không biết là ở đây cái môi trường nước mình làm như thế nào anh ạ? Môi trường nước thì đây nè, trên đây mình có có thùng. Anh có một số thùng để chứa nước ở trên đây. Nói chung là 2 khối đó. Dạ. Hai bên là 2 khối đó. Thùng để chứa nước mình hả? Cứ mình trữ đó, mình sửa oxy nó khoảng 1 ngày tới 2 ngày. Dạ. Rồi mình thay nước. Vậy thì những bạn mà họ có cái nhu cầu để mà chơi guppy, khi mà họ mua sản phẩm bên mình, thì khi mà họ về họ làm như thế nào để mà cho con cá họ quen nước để mà sung khỏe? Nói chung là cái cách tốt nhất là cứ bỏ nước vô trong hồ, xong rồi cho chạy lọc, vô vi sinh. Càng lâu càng tốt, nhưng mà trung bình thì khoảng 7 tới 10 ngày là mình an toàn là xài được. Tại con bảy màu này nó thích nước cũ. Dạ. Nó thích nước cũ. Thường thì cá nhập mình nhập nước ngoài về đi thì mình cũng làm nước như vậy nè. Ví dụ cái hồ này không có cá thì mình xả nước ở trên xuống để mình cho chạy cái lọc. Dạ. Xong rồi cho thêm ít vi sinh vô, hoặc không vi sinh cũng được. Dạ. Cho nó cứ chạy về khoảng 10 ngày là an toàn. Còn nếu mà gấp thì mình xài 5 tới 7 ngày là mình cũng có thể ra cá rồi. Dạ. Rồi cá mà mới mua về thì rất là đơn giản.
Cái nước mình làm xong rồi nè thì nó nằm trong bịch cũng được, hoặc không đổ ra cái ca vậy nè. Dạ. Cứ ngâm vô khoảng 15 phút thôi để cho cái nhiệt độ mà ở trong cái bịch cá. Dạ. Chứ cái nhiệt độ ngoài hồ cá mình nó trung hòa với nhau. Dạ. Nó không bị sốc nhiệt. Dạ. Đó, vậy khoảng 15 phút là thả ra được rồi, 15 phút là ok rồi. Dạ. Rồi thì bao lâu thì cái họ sẽ thay hồ nước ra? Nói chung ở đây á, nói chung là tùy người. Mỗi người có cái cách thay nước khác nhau, nhưng mà riêng ở đây thì cứ 3 ngày mình thay một lần. Cá lớn thì mình thay 30% Dạ. nước. Còn như cá con này nè thì mình thay 100% hoặc 50%. Nhưng Dạ. mà thường thì mình thay 50% thôi chứ không thay 100%. Mà nếu thí dụ như không 3 ngày mà để lâu hơn thì nó có bị gì không anh? Không, để lâu hơn thì cũng không bị gì. Nhưng mà ở đây á, là cái quy trình nó vậy rồi. Với thứ hai á, là ở đây bán xuất đi nước ngoài nhiều, với anh em mua cá giống nhiều nên phải thay nước nó thường xuyên. Dạ. Để nó qua một cái môi trường mới nó dễ thích nghi. Mình thay nước nó cũng đẹp cá hơn nữa. Đúng rồi, nó phát triển tốt. Với thứ hai là qua môi trường mới nó rất là dễ thích nghi. Dạ. Còn cá khách hàng đã mua thì bớt bị bệnh. Dạ. Thì anh có thể chia sẻ cho em biết được là mình cách nào để mình nhận biết cái con cá mái nó chuẩn bị đẻ, sắp đẻ, tới nơi luôn rồi. Đây tới nơi, đây có một con đây nè. Để tới nơi, đây hồi cá giống của mình đây nè. Nó vô cái coi con nào bụng bự nhất. Đây con này nè. Đây. Nhưng này thấy con luôn nè. Giờ là mình vớt nó ra. Đó, bụng đổ chết hết nè. Dạ. Hai bên nó bự ra rồi nè. Dạ. Nè, mấy con này cũng bầu hết rồi nè. Nhưng mà nó chưa tới lúc đẻ. Chưa tới nái không? Chưa tới nái, con này tới nái rồi nè. Con này là tới lắm rồi nè. Bây giờ mình làm gì với nó anh? Bây giờ bắt bỏ vô cái này nè. Nói chung là cái cách mà mình sử dụng nó nhanh nhất nè. Cái này là cái lồng đẻ. Đúng, cái lồng đẻ ở đây nè. Nhưng mà cái này là mình có thời gian mình mới canh được nha. Dạ. Cái này là phải có ở nhà đúng không? Đúng. Thường thì như vậy thì bao lâu nó đẻ anh? Cái này tách vô chắc nhanh thì chiều nãy đẻ luôn. Còn con nào chậm thì ngày mai, ngày mốt nó đẻ. Nhưng mà thường tách ra thì không quá 2 ngày là nó đẻ. Tại mình canh mấy con bụng bự hết rồi. Dạ. Đó, có con đó. Rồi tách không kiểm đẻ ra có con ở đâu mà kìa. Đó, thấy không? Cá nó bự vậy ha. Đó, tách không kiểm đẻ ăn hết rồi còn mấy cái con đó. Dạ. Nhưng mà nếu mà em hay nghe nói là người ta nói là con cá mái chuẩn bị đẻ thì mình bắt ra cái chỗ môi trường nước khác để mà cho nó đẻ, nó lạ nước á, nó đẻ nhanh hơn. Thì cái đó nó có ảnh hưởng sức khỏe nó không ta? Không, cái cách đó không phải là cách tốt, nhưng nó ảnh hưởng sức khỏe. Cái lúc mà con cá nó đang bầu bì mà xách qua cái môi trường mới nó lạ nước là nó đẻ liền. Dạ. Nhưng mà nó rất là dễ chết. Mình để trong hồ như vậy thì nó ok hơn. Đúng rồi, trong môi trường nó, chứ cái môi trường kia là cái cách đẻ kia là hơi bị bẫy nha. Dạ. Chỉ cái đó là mình ép đẻ thôi, chứ cái đó mà giữ máy của đó là không được. Cái là mình thúc cho nó đẻ. Đúng, thúc cho nó đẻ thôi. Dạ. Nhưng mà cái đó là ảnh hưởng sức khỏe. Đúng, ảnh hưởng sức khỏe cá lắm. Không có xài cái cách đó, ở đây không bao giờ xài cách đó. Đây cũng là một kinh nghiệm mà mỗi người nuôi có một kinh nghiệm khác nhau. Nhưng mà mình xài cái lồng đẻ này là mình phải canh nha, chứ không là không canh là nó đẻ ra hồ đó, đẻ ra cá con rồi. Còn cái cách mà cho những người hơi bị bận rộn thì xài cách này. Đó, cứ thả vô. Hồi nãy anh có nói đến là bỏ vô cho đó thì cái này nó chưa ra ngoài. Nhưng mà xác suất là mình mất con cũng phần trăm nào hơn nè. Không, nói chung là nếu mà mình đẻ xong mình vớt ra liền thì gần như là mình giữ được 100% con. Dạ. Nhưng mà nó đẻ ra không vớt ra liền bơi vô lại thì mới mất con thôi. Dạ. Tại cái này mình hàng ngày mình ngó nó mà, nó đẻ ra cái mình vớt liền thì không mất con. Nói chung là phải gần 100%, chứ 100% thì nó hơi quá chứ. Ok. Rồi ngoài cái chuyện mà nhận biết cái con cá sinh sản ra, chuẩn bị sinh sản ra, thì mình có cách nào để nhận biết một số cái loại con cá nó bệnh, ví dụ như là bệnh cơ bản của nó, chẳng hạn như túm đuôi chẳng hạn? Cơ bản thì nói chung cơ bản nhất là có 2 loại bệnh thôi, một là nấm, hai là tấm đen. Đây có một hồ sáng mới kiểm tra đây. Tấm đậm này hồ có giống đây nè. Đây là bệnh cơ bản là tấm luôn rồi nè. Bệnh túm lắc ha. Em thấy nó có hơi cháy đuôi nữa ha. Đúng rồi, không thì thường nó tấm thì nó bắt đầu từ từ nó chuyển qua cái trái cái đuôi là bình thường. Như vậy là mình đem ra mình bỏ luôn hay sao anh? Không, cái này phải trị chứ. Nói chung là cái bệnh này phát hiện là trị được hết Cái này mình trị thì mình dùng cách nào mình trị anh? Đây thì nói chung ở đây thì mình sẽ cái này nè, chỉ cho anh em luôn nè, riêng cái tấm lắc thôi nha. Dạ. Mình sẽ cái này khá hiệu quả nè. Anti bio ha. Đúng rồi. Cái này của nhãn hàng Nufa cũng khá nổi tiếng. Nói chung là cái này nè, riêng tấm lắc nha, Dạ. Tấm lắc thôi. Còn cái nấm là trị cái khác, còn tấm lắc thì sẽ cái này nè. Cái đó thì mình sử dụng sao anh? Cái này là 20 lít nước, là 1 ml này. 1 ml. Đúng rồi. 1 ml là khoảng chừng 20 giọt đó các bạn. Cho 20 lít nước. Nói chung tấm lắc cái xài cái này hiệu quả là mình cũng đang xài cái này. Dạ. Rồi bao lâu thì mình thay nước anh? Nói chung là cá bệnh thì trước tiên nè. Hiện tại cái hồ nó đang bệnh thì chút nữa mình thay 1/3 nước. Dạ. Xong mình đánh đó thuốc nó vô. Xong rồi đúng giờ ngày mai, có nghĩa 24 giờ là bắt đầu thuốc nó hết tác dụng.
bắt đầu mình thay mình đánh tiếp. Thì thường Là tức là mình thay 1/3 nước, mình đổ nước mới vô, xong mình đánh đúng thuốc rồi. vô. Ngày mai cũng làm y Xong vậy. ngày mai cũng y vậy. Mấy ngày thì nó hết rồi. Nói chung thường trung bình thì làm 3 ngày. Nhưng mà nếu mà 3 ngày không hết thì tiếp tục làm tiếp. Nhưng mà trung bình thì như cá này mình làm khoảng 3 ngày là hết rồi. Chút nữa mình đánh là mình có cho thêm muối gia vị gì vô anh? có, thường thì cho thêm ít muối. Cho Còn thêm cái hồ nào không, hồ nào mà nó chuyển qua cái giai đoạn trái này nè, cái đuôi mới cho muối, còn nếu mà nó tấm bình thường thì không có cho muối. Dạ. Nhiều bạn mà mới chơi guppy á anh Tấn, thì người ta hay hỏi á, là ủa sao ở ngoài kia, ở ngoài những tiệm cá cảnh người ta bán con bảy màu rẻ lắm, nhiều khi mấy ngàn con, mấy trăm đồng con cũng có nữa, mà tại sao mà mình lại có cái giá trị guppy cao như vậy? Đúng rồi, bảy màu á, ai cũng nghĩ nó là rẻ. Ở ngoài đó bán mấy bảy màu thường nó không có thuần chủng, nó đẻ ra tạp, nên cái đó mới gọi là cá bảy màu. Còn những dòng này mình gọi là guppy nó chuẩn hơn. Dạ, này là guppy những con cá nó thuần. Dạ. Có nghĩa là nó thuần mà nó đẹp, cái đời con nó ra, nói chung là bố mẹ rất là đẹp thì đẻ ra cái đời con nó sẽ đẹp và cái tỷ lệ thuần nó cao. Dạ. Có những bộ tỷ lệ thuần 100%, còn những bộ là 80-90%. Nên nó vậy. Dạ. Nhưng người ta gọi là guppy, cái con này nó không phải gọi con bảy màu. Bảy màu là mấy con mà cá đẻ nó lai tạp về, nó đẻ ra tùm lum màu á. Tức là đẻ trong bầy ra nó nhiều con. Đúng rồi, đúng. Dạ. Thì cái đó gọi là con bảy màu, nó giá rẻ đó. Còn Dạ. cái con này thì là cá thuần, nó có cái tên riêng. Dạ. Nên giá trị nó cao hơn rất là nhiều. Nói chung là mỗi người có một cách chơi, thì mình có thể mình lựa chọn cái phân khúc mình chơi anh ha. Thí dụ như là cá thường thường thì mình cứ đi mua cá thường thường. Nói chung là anh em mới tập chơi thì nên mua cá thường về chơi trước. Dạ. Xong rồi hắn đi mua cái cá cao cấp thì mình đỡ cái rủi ro hơn. Dạ. Tại vì giá trị mấy cái con cao cấp này nó dao động từ mấy trăm ngàn cho tới mấy triệu, 50 triệu một cặp lận. Dạ. Nên nếu mà mình mới chơi, mình chơi mấy cá mắc tiền mình về nó chết. Nó vừa mất tiền của mình mà nó tiếc con cá đẹp. Dạ. Thì người ta hay nói á, là con bảy màu này nó mắn đẻ, nó thả vô là nó đẻ quá trời quá đất luôn, thì làm gì mà nó có giá trị cao như vậy? Không, nói đúng ra thì con bảy màu này nó mắn đẻ thiệt, nhưng mà mấy con cá đẻ tiền á nó mới mắn đẻ. Chứ Dạ. còn những con cá cao cấp này đi, nó đẻ cũng không có nhiều đâu, có nhiều dòng mà nhập về làm mấy năm trời còn chưa có cá bán luôn á, chứ đâu phải là đơn giản. Dạ, mình cũng phải có kỹ thuật, mình cũng có cách để nó đẻ, chứ còn đâu phải là thả vô đẻ đâu nè. Nhưng mà mấy dòng xịn nó thường nó đẻ ít lắm, nhất là mấy con cá mình nhập nước ngoài về, nói chung là chết một phần rồi đẻ một lần 5-10 con, không biết khi nào mới có số lượng. Còn mắn đẻ là chỉ những cái con cá mà cá tạp á, nó bán giá rẻ thì nó mới mắn đẻ thôi. Dạ. Vậy thì nếu mà cái con cá bảy màu nó sinh sản khó khăn như vậy thì làm sao để anh giữ được cái gen, cái độ đẹp của con cá? Nói chung là cái này nuôi là một chuyện, còn muốn mà giữ được cái vẻ đẹp mà nhiều đời thì mình phải có cái cách riêng nữa. Dạ. Mình phải chéo, nói chung là đổi máu liên tục á, chứ mình không có dùng một cái bầy. Ví dụ như một bầy cá này Dạ. mà nó đẻ ra mà mình cứ cho phối trống máy liên tục thì chỉ cần 1-2 đời là bắt đầu nó yếu đi và nó xấu đi từ từ. Nên mình phải đổi máu. Có nghe đổi máu là đổi từ cái nó cùng một bộ này nhưng mà mình loại khác, con trống này mình đập qua một cái bộ khác, nó cùng một loại nhưng mà nó có hai bộ bộ khác nhau, thì vậy mới giữ gen với giữ cái độ đẹp nó lâu dài được. Chứ còn không, nếu mà cứ đẻ ra một bầy cho đẻ hoài thì nó trùng huyết. Nó bị trùng huyết thì nó dễ bệnh, rồi nó yếu đi, rồi nó xấu đi. Dạ. Nên nói chung là cứ ở đây thì khoảng trung bình khoảng 2-3 đời là mình đổi máu một lần. Dạ. Để giữ được cái độ đẹp nó với cái sức khỏe nó lâu dài. Dạ. Thì là một người nuôi guppy lâu năm cũng như là một người nuôi cá cảnh lâu năm, thì không biết là anh Tuấn có cái lời khuyên nào cho những bạn chuẩn bị và sắp sửa tham gia vào cái bộ môn cá cảnh nói chung và cá bảy màu nói riêng không? Thì bây giờ mình nói chung cá nào cũng vậy thôi, thì riêng con cá bảy màu nó cũng vậy. Mới chơi thì tốt nhất là kiếm mấy cái dòng rẻ mình tập mình nuôi, rồi mình nuôi một thời gian rồi mình coi là mình học được bao nhiêu cái kinh nghiệm. Với mình cái nhiệt huyết mình như thế nào, rồi bắt đầu mình mới nâng cấp lên từ từ. Thì y như cái shop mình thì thật sự là rất nhiều người mới tập nuôi vô đây, bây giờ người ta lên chuyên nghiệp mở trại rồi rất là nhiều. Nhưng cái gì cũng phải kiên trì, nhưng mà phải có nhiệt huyết, độ đam mê. Tốt nhất cái tập chơi những cá rẻ trước đi, rồi hãng chuyển lên những dòng cao cấp. Vậy thì nó sẽ an toàn hơn. Cảm ơn anh. Rồi thì bắt đầu những bạn mà đam mê đến với guppy, muốn tìm hiểu, chia sẻ kinh nghiệm về cái guppy thì không biết là họ có thể tìm anh ở đâu ha? Tìm mình liên hệ mình qua Facebook Lê Tuấn. Hoặc số điện thoại 0933 566 776, có Zalo luôn. Số đó có Zalo cứ Facebook lên search số đó cũng ra cái Facebook của mình, Facebook Lê Tuấn á. Rồi, video tham quan shop cá, trại cá của anh Lê Tuấn đến đây là hết. Cũng cảm ơn những chia sẻ kinh nghiệm quý giá của anh về guppy. Chúc anh có nhiều thành công hơn trong cuộc sống. Chúc anh sức khỏe. Rồi, nói chung là chúc các bạn nuôi cá thành công. Cần tư vấn gì thì cứ liên hệ với mình, nhắn tin qua Facebook rồi mình sẽ tư vấn thêm. Chào các bạn, hẹn gặp lại. Ok, xin chào các bạn, hẹn gặp lại.